Xin chào cả nhà trở lại kênh của Tính Bonsai. Chúc cả nhà có một ngày vui vẻ. Thì hổm lại lu bu nhiều việc quá nên hôm nay mình mới phát sóng lại. Nói chung là hôm nay mình nói về vấn đề mà bứng cây mai không đúng kỹ thuật nên làm cho cây mai bị si, thiếu nhựa hoặc là nó ra lá yếu. Đó thì đối với mình bứng cây mai thì trước tiên mình muốn bứng thì mình phải cắt phân, ngưng phân trước 2 tháng, tháng rưỡi hoặc 2 tháng. Đó thì cái đó nguyên tắc đầu tiên. Rồi cái thứ hai nữa, ngưng phân có nghĩa là gì? Là không được cắt phân, là ngưng phân là không có bón gì nữa, là không có bón lá mà không có bón gốc, đó là kêu bằng ngưng phân. Rồi cái thứ hai nữa là bứng là phải có bào đất. Rồi bứng là cái lá nó phải già, đó, lá già như lá này, đó, già khằn vậy đó. Đó thì lúc đó cái trữ lượng nhựa ở trong cái cây nó rất là nhiều. Đó. Còn mà nếu các bạn mà bứng mà dời lúc mà đang đâm chồi nảy lọc, đang xanh mơn mởn nhưng mà các bạn bứng, tôi dám chắc các bạn là không có mà cái loại mà nào mà để mà cứu nổi cái cây đó đâu. Đó. Đó thì nó tại vì nó trào nhựa ra hết ráo rồi, nó đâu còn cái gì trong người nó để nó nuôi cái cây. Vì thế các bạn nên cân nhắc trước khi mà mình bứng cái cây. Đó thì hoặc các bạn muốn mua cái cây nào đó rồi các bạn lại mình thấy lá xanh mình đặt cọc, hoặc trả tiền thẳng luôn, rồi các bạn nói cái chủ nhà là đừng có đụng cái cây này nữa, không có phun, không có tưới cái chất gì vô cái gốc hoặc cái thân nữa cho tôi, khoảng 2 tháng sau hoặc tháng rưỡi nữa tôi tới, là lúc đó cái lá nó già đi, lúc đó mình lại bứng là ngay hệ luôn. Đó, cái lá nó già nó xanh đậm này cho mình, bứng là ok. Và khi bứng các bạn con cho tôi nhẹ hết nè, chặn tay cái cây này mới sửa nè. Đó, để quay từ xa các bạn. Đó, các bạn phải con sạch sẽ lên luôn. Đó, con lại, con mà bấm đầu hết, mình bấm đầu cành là hết. Đó, chừa mỗi nhánh dày cái nhúm lá thôi. Để làm chi? Để nó giữ cái lực nhựa, cái lực nước. Tại khi mình bứng cái cây là mình xôm đứt rễ hết rồi. Đó thì không còn cái rễ nào mà để cung cấp thức ăn và dinh dưỡng cho cây nữa. Vì thế các bạn phải xả bỏ tàn hết cho mình, xả càng sâu càng tốt, cỡ này cũng được. Con lại cho mình càng nhiều càng tốt. Đó, chừa lại cái gọng thôi, chừa lại cái khung thôi. Rồi sau này nó sẽ bung ra y chang thôi nè. Ví dụ như mình mới sửa là nó cũng bung, mình cắt trụi hết sẽ nó bung ra y chang thôi, chứ các bạn đừng có sợ mà nó không bung. Đó, càng xả càng bung, càng xả cận thì càng bung nhiều, xả ít thì bung ít thôi. Nó rồi cái thứ hai nữa là bứng là bứng phải cái bầu đất phải bự một chút. Đó, các bạn bứng giùm mình á, ví dụ như cái cây hoành nhiêu thì mình sẽ bung ra, mình lấy cái đường kính nó đi ngang lớn như vậy. Để làm chi? Để nó ra, nó giữ được một mớ cái rễ tơ vòng vòng này nè. Đó thì các bạn môi thử ra một miếng thì sẽ có một chùm rễ tơ nó lên trong vòng vòng đây, nó sẽ nhiệm vụ nó hút nước. Còn các bạn bứng cái bầu đất lớn cũng được nữa, nhưng mà sợ các bạn không có khả năng khiêng hoặc di chuyển đâu thì mất công tốn chi phí xe tải cẩu nữa. Đó thì rồi khi mà bứng cái bầu đất các bạn dùng băng keo bây giờ dễ dàng hơn lúc hồi xưa phải dùng dây thun cắt ruột xe mà quấn nó cực. Bây giờ có một số anh em vẫn xài. Đó thì bây giờ dùng băng keo đi, mua không có nhiêu hết á, rồi quấn cho cứng cái chặt cái bầu đất, rồi di chuyển cái cây mai vô cái mái nhà vậy đó. Đó, rồi mình phun nước hàng ngày. Cái đầu cành nào lớn quá các bạn nên dùng cái keo liền da. Khi mình cắt xong á, mình dùng cái dao mình gọt cho nó nhẵn cái đầu cành này nè, rồi mình dùng cái keo liền da mình bôi lên, mỹ tiến á, bôi lên rau mốt màu đen đen cũng được. Còn khá một chút thì dùng keo Nhật như cái chai kem đánh răng rồi đó, rồi thoa mỏng một cái qua một cái
keo Nhật thì thường thường dành cho những cái vết cắt lớn, bả cả ngón tay, cây có giá trị rồi đó, thì mình gọt, đục và vét cho nó đẹp, rồi xong mình bôi một lớp keo Nhật, xong để ráo, xong bắt đầu mình mới quét một lớp keo Mỹ Tiến lên. Nó kéo nhựa rất là lẹ đó, rồi xong để trong mát cho mình 15 ngày. Hàng ngày phun nước lên thân và tưới một ít nước trực tiếp vô cái gốc, tưới trực tiếp vô cái gốc này, tưới vòng vòng nhẹ nhẹ, khoảng cái ly cà phê á, mình tưới cho nó một ly nhỏ nhỏ vô đây. Còn mé ngoài đây là cái bầu đất, không tưới lên bầu đất mà tưới vô thân. Tại ngoài đây là cái rễ ngoài đây đang hở mặt cắt, mà mình tưới cái thâm, nó thâm cái rễ là nó thâm cái cây ổn lắm đó. Sau này mình cắt thâm nữa. Rồi xong 15 ngày các bạn mới cắt lại đầu rễ và bỏ 50% đất đó, rồi trồng đó. Thì mình nãy giờ mình nói là toàn chi tiết không á cả nhà, để cả nhà mới hiểu nổi đó. Thì nói chung là các bạn phải làm đúng đi, bứng cây mai đúng, trồng nó mới khỏe. Và khi mà bỏ 50% đất cắt lại đầu rễ thì mình cũng phải dùng cái dao, mình nếu mà cái rễ lớn á, cưa rồi xong cũng phải dùng cái dao gọt cái da, xéo để cho ráo, không có bôi gì hết nha, để xéo rồi xong để ráo cho ngoài gió mà trong mát nha. Rồi xong trồng thì cát sơ dừa cho trấu, nhớ lót đáy cho mình nếu mà trồng trong chậu. Còn mà trồng ở dưới đất thì cứ đặt trên mặt đất trồng đặt trên mặt đất như vậy nè. Hồi xưa là những cái vàng mai này là xưa thửa luôn á, trồng trong chậu á, đặt trên mặt đất, bây giờ nó mới nổi được cái bộ rễ này đó. Thì mua cái bầu V6 á, các bạn quay vòng cho mình không có nhiêu hết á đó. Còn mà trồng trong chậu là nhớ đập cho mình 1 gang hoặc 5 phân than đá lót ở dưới. Ở đây thì mình có rễ dừa thì mình xài rễ dừa, không phải xài than đá tiện hơn, tại vì anh em ở các vùng miền thì nó khác nhau, ở địa phương khác nhau, không có rễ dừa đâu đó. Trồng thì trồng ở trên cao thì sau này nó bén rễ ra nó sẽ đẹp nè. Ví dụ như cây này, nguyên cái hàng cây này luôn đó, trồng ở trên cao nè, cây này cũng dạng bự rồi đó. Cây này thì đó ghê lắm, nguyên hàng cây này ghê lắm mà mình sửa giờ nó đẹp rồi. Trồng cao cho mình, trồng mút chỉ trên cao luôn nè đó. Đó thì các bạn sẽ được cái cây theo ý. Rồi khi trồng nhớ tưới sau khi mà mình trồng á, mình tưới, các bạn tưới cho mình một lần đậm đà nước để cho nó rửa trôi chất trồng chát ở trong cây dừa, bụi bặm vi khuẩn ở trong tất cả cái vỏ trấu, vỏ đậu phộng rồi đó. Wow, đi một vòng mệt quá các bạn. Thì các bạn không có khả năng thì làm như vậy đó, làm cái bồn vậy nè. Thì các bạn trồng cho mình nó thì ok thôi. Rồi hả, mình lấy cái lưới lan á, mình che. Thì cái cây đơn giản mình các bạn làm đúng theo kỹ thuật thì nhớ nãy giờ tôi nói sao các bạn làm y chang vậy. Còn mà các bạn không nhớ thì các bạn cứ điện thẳng trực tiếp cho tôi các bạn dùng cái tờ giấy, các bạn viết cho tôi đọc sao các bạn viết trang vậy là ok. Thì nè bây giờ nếu mà cái cây mà nó lên thẳng vậy, các bạn dùng cái cọng kẽm nhôm con bẻ cho mình ra vậy nè đó, bẻ hướng ra tầng nào ra tầng đó, thì cái cây sẽ đẹp thôi. Còn cái nào mà nhiều quá tỉa ra hết, lấy hai nhánh thôi, một nhánh, một cái đầu cành mình lấy 2 nhánh thôi, bùm xùm quá nó không lớn. Thôi xin dừng video tại đây, chúc cả nhà vui vẻ. Đó thì cả nhà xem nhớ chia sẻ video, bấm cho mình một like để kênh mình duy trì. Xin chào.